cho thằng béo ấy, thằng béo. Tập trung vào bóng lại ra anh đấy. Rồi 4-1 đã được Tập trung vào bóng lại ra. quả penalty. Ai sút cho quả này đây? Rất căng thẳng. Chú ơi, chú đá chéo chú ơi. Chú ơi, chú. Đây chơi đá chéo. Rồi, 4-1 đang dẫn trước. 1-0. Hai. Nào nào, đứng gọn ra nào. Đi ra ngoài nào. Một quả một chưa nhiều tranh cãi trên bóng. Các con em phải dùng đến công nghệ va để kiểm tra lại xem chẳng phải đúng hay là thiên vị. Không công nghệ va. Tổ trọng tài hội ý và sau đó đã cho 14-1 là sút penalty. Rồi, để thằng béo lên rồi. Béo xuống. Thằng béo xuống rồi. Rồi. Tỷ số bây giờ là 2-1 nghiêng về 4-1. Xin chúc mừng 4-1 với chiến thắng 2-0. 4-1 2-0. Không thể nào quên trên vòng người Quế. Trận bóng kết thúc. Kết quả nghiêng về rồi của 4-1 với tỷ số 2-1. Rồi. Chúc mừng các cầu thủ nhá. Ta cho mình 2 quả, mình cho ra 1 quả. Bạn nào bắt tay các bạn nào? Số 2 trở về số 51 vào nắp 4-1 là kết thúc với phần thắng. Trong niềm vui có cả những giọt mồ hôi vào lúc mắt. Sau trận chiến thắng Việt khởi. Hôm nay tất cả các bạn đá rất là tốt nhé, ai cũng tốt. Ngày mai bạn nào chưa được đá thì ngày mai sẽ được đá.